Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh há cảo nha. Bánh há cảo nhiều màu, vừa hấp dẫn vừa ngon. Bột thì mềm dai, cùng với nhân tôm thịt nè. Lạ miệng mà ngon, dễ làm lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh há cảo ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Ở đây là mình dùng khoảng 200g lá hẹ ha, mình đã rửa sạch cái mình tước nó ra. Lấy luôn cái phần đầu hẹ để cho nó ngọt ngon. Cái đầu này nó giòn giòn, các bạn đừng có bỏ uổng ha. Mình xắt ra nhỏ nhỏ, càng nhuyễn thì càng ngon. Cà rốt thì mình có một khúc thôi, xắt hạt lựu cho nó đều đều vậy nè, trộn vào trong nhân thì phần nhân của mình nó ngọt và nó có màu đẹp nữa đó. Tiếp theo là mình có 200g tép, mình đã lột sạch phần vỏ, lấy cái cọng chỉ ở lưng bỏ đi ha. Các bạn rửa sạch để cho nó ráo, đừng có cho ướt nước, thì mình băm một chút nữa phần nhân nó ít có bị chảy nước hơn. Băm cho nó nhuyễn nhuyễn một chút. Rồi cho hết cái phần hẹ và cà rốt mình đã sắc vô nè. Sắc nhuyễn nhuyễn vậy nè, tại vì phần nhân này mình làm nhân sống đó. Rồi mình cho tiếp một ít hành tây sắc hạt lựu vô luôn. Ở đây là mình có khoảng 200g thịt nạc vai heo xay ra cùng với phần tép hồi nãy mình băm ra nè. Cho hết hai loại này vô vào cái tô luôn. Gia vị thì các bạn sẽ cho muỗng cà phê hạt nêm. Mình có tiếp là nửa muỗng cà phê muối, một muỗng cà phê đường, một ít tiêu xay, muỗng canh dầu hào cho nó dậy mùi ha. Để tạo cái độ kết dính cũng như là nó không bị chảy nước thì mình dùng ở đây 2 muỗng canh bột năng hay là bột bắp cũng được nữa. Các bạn trộn đều lên. Phần bột này nó giúp cho nhân của mình nó dẻo dai nè. Và khi các bạn gói vào trong phần bột dù là mình để lâu nó cũng không có bị chảy nước, bánh nó sẽ ngon. Các bạn trộn cho nó thật là quyện luôn ha, nó quyện vậy nè thì phần nhân nó mới dai. Mình trộn lâu thì càng ngon. Sau đó thì để vào ngăn mát tủ lạnh đi. Phần bột mình có ở đây là 200g bột mì nha. Mình dùng cái loại bột này thì nó sẽ trắng và cũng như là cái lớp bột nó mềm hơn Và 150g bột năng. Hai loại này là 350g. Dầu ăn nè, thêm chút xíu muối nữa. Rồi sẽ cho 200g bột mì vào thao, một chén bột năng 150g, chút muối. Các bạn trộn đều lên trước nha. Nếu mà không có cái bột hoa ngọc lan này thì các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được nữa, nhưng mà cái vỏ bột nó sẽ hơi ngà ngà vàng chút xíu Có bột tàng mì thì càng ngon ha. 350ml nước sôi. Trộn đều lên. Nước sôi là các bạn cứ rót trực tiếp vô luôn nha, để bột của mình nó lấy trùng, nó sẽ không có bị chảy. Tại vì đây có bột năng nè, bột năng và bột mì nên là phải cần nước thật là sôi luôn. Nấu trừ hao rồi mình cho trực tiếp vô liền. Đậy lại giữ ấm cho bột nghỉ một chút, khoảng 5 đến 10 phút là được rồi. Rồi mình thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn dùng tay mình nhồi nha, nó còn nóng thì mình nhồi nhẹ nhẹ. Nhồi một chút xíu bắt đầu nó quyện và nó dẻo thành khói vậy nè. Bột của mình rất là mềm tay, không có bị cứng đâu. Vậy là được rồi đó, bột vậy là ngon. Cho nó ra cái mặt phẳng, các bạn nhớ phủ thêm bột năng hoặc là bột mì cũng được luôn. Làm bột áo nha, để cho bột của mình nó mịn hơn, khi mà mình nhồi nó cũng dễ. Tạo hình mình sẽ chia ra làm 3-4 phần vậy đó, tùy theo các bạn cho màu ít hay là màu nhiều mỗi một phần là một màu nha. Xe cho nó dài dài ra. Cái bánh mình làm nhỏ gọn nên các bạn làm cái cục bột vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Cái bánh há cảo mà làm lớn quá ăn cũng ngán lắm. Mỗi một cái viên bột mình sẽ cho một màu khác nhau. Màu thực phẩm ha. Tùy ý các bạn không thích thì dùng hoàn toàn màu trắng cũng được. Mình cho mỗi một cái phần bột khoảng 2 giọt thôi. Màu thực phẩm thì được phép dùng trong thực phẩm, nhưng mà với liều lượng cho phép nên là các bạn yên tâm nha, mình không có làm nhiều đâu. Rồi mình dùng cái dụng cụ này nè, các bạn bịt bằng cái màng bọc cho nó đừng có bị dính, và nhớ phủ thêm bột khô. Mình dùng là bột năng luôn cho cái bánh của mình hấp lên nó trong. Đè nhẹ xuống là nó dẹp ra liền mà nó tròn do luôn. Không có cần phải cán gì hết làm kiểu này rất là nhanh.
Đè nhẹ, nhớ phủ bột khô để cho nó đừng có bị dính vào nhau đó. Các bạn có thể làm qua một lần hết rồi cái mình gói nhân, hoặc là mình làm từng đợt cũng được ha. Cho nhân vô. Đây là cái cách gói há cảo mà mình thấy đơn giản nhất luôn nè. Cứ xếp hai bên cạnh xong rồi cái túm lại. Rồi, xong một chiếc bánh. Hoặc là các bạn làm theo cái kiểu bánh xếp cũng được, mình chỉ cần xếp cái mép bột lại cho nó dính lại với nhau. Vậy là cũng ra một cái bánh này. Kiểu nào cũng được nha, tùy theo các bạn thích tạo hình sao à. Cái kiểu này là mình thấy nó nhanh, hoặc là cái kiểu truyền thống cũng được, làm thì nó đẹp hơn nhưng mà nó sẽ hơi lâu một chút. Mình làm này là được 4 màu á. Làm xong hết rồi nè các bạn. Mỗi một cái bánh há cảo á là các bạn nhớ phủ bột khô nhiều nhiều ha, cho nó đừng có bị dính một chùm á, nó sẽ tách rời nhau. Chút nữa mình hấp mình còn quét dầu nên là yên tâm vẫn chín đều. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu nha, và nhớ quét một lớp dầu nó đừng có bị dính bánh á. Rồi cái sắp ra từng bánh, đừng có cho nó dính nha, chút các bạn hấp chín là nó dễ dính lại với nhau lắm á. Mình sắp riêng vậy là hấp ở mức lửa trung bình khoảng 15 phút tính từ lúc nước sôi. Đủ thời gian là bánh nó chín nè. Mình hấp hơi lâu quá là do nhân sống nên là mình hấp 15 phút lận để cho nhân của mình nó chín kỹ á. Chứ cái bánh này mà bột không thì 10 phút là nó chín nè. Bánh còn nóng thì các bạn nhớ quét lớp dầu lên trên mặt bánh thì để nguội nó không có bị dính á. Mình hấp 2 lần rồi nè, 2 khuôn là nó hết. Quét dầu á, cái bánh của mình nó mềm và nó bóng lắm. Các bạn để cả ngày nó cũng không bị khô lớp mặt nữa. Nhìn những cái màu sắc nó hòa quyện với nhau, nhìn hấp dẫn quá ha. Chiếc bánh thì nhỏ nhỏ xinh xinh nè. Ăn chung với một ít rau răm và rau thơm nữa là nó ngon dữ lắm các bạn ha. Đây cái bánh há cảo màu hồng nè, nhìn thấy cưng không? Nhỏ nhỏ dễ thương quá à. Bột nó mềm mại ngon lắm, nó bóng bóng nữa. Nhớ là bánh còn nóng các bạn quét dầu liền nha, chứ không thôi để nguội là nó khô không ngon á. Dễ thương quá, cái nào cũng thấy cưng hết trơn. Làm xong một cái mầm bánh là nhìn thấy cưng quá chừng luôn á. Ăn kèm rau răm. Nước chấm thì mình có tương ớt, nước tương và một ít tỏi, ớt băm, thêm chút xíu chanh nữa ha, cho nó ngon. Chấm đơn giản vậy thôi à. Khi ăn thì các bạn chấm vô. Tại vì cái bánh này mình làm cũng vừa ăn rồi đó, nên là các bạn chấm với cái nước tương pha chút xíu vậy là được rồi. Đừng có đậm quá là nó dễ mặn ha. Hoặc là mình ăn theo cái kiểu miền Tây thì ăn với nước mắm chua ngọt. Còn cái bánh này đúng gốc người Hoa là phải ăn nước tương xì dầu, kèm chút xíu rau găm cho nó thơm thơm, cùng lá chuối. Bánh ít ngọt nhưng dừa đậu xanh, có thêm sầu riêng thơm thơm nữa. Bánh thì mềm dẻo, kết hợp với màu của lá cẩm nó tươi ơi là tươi. Ngon lắm, để 2-3 ngày ăn vẫn ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Ở đây là mình có 200g đậu xanh khô, ngâm cho nó mềm, sau đó thêm 600ml nước mình nấu cho nó chín. Đậu xanh đã nấu xong rồi nè, mình để ra cho nó nguội là nó sẽ khô ráo lại vậy nè, nó không có bị ướt. Mình có tiếp là trái dừa gám rồi nạo ra khoảng 200g nạo dụng nhỏ nhỏ vậy nè. 2 muỗng sầu riêng nữa ha. Thành phần chính là phải có sầu riêng cho nó thơm. Nửa chén đường 150g, kèm theo chút xíu muối cho đậm đà hơn. Sầu riêng này mình mua cái loại hạt lép nè các bạn, nên là cái hạt có chút xíu mà cái thịt quá trời luôn. Cái cơm sầu riêng nhiều dữ lắm luôn á. Các bạn tách ra hết 2 muối nha. 2 muối này là vô nhân là bao ngon luôn á, nó thơm phức à. Rồi bây giờ cho hết phần nhân vô để mình ướp đường ha. Mình xào nhân dừa và đậu xanh cho hết một lượt luôn. Thêm muối vô. Đường mình cho vô đây, mình chừa lại khoảng muỗng canh đi, chút cho vào phần bột. Rồi trộn đều lên cái, có thể để 15 phút hoặc là mình sên luôn cũng được. Có thời gian thì các bạn để cho nó ngấm đường, còn không có thời gian thì cứ bắt lên trên bếp mình sên lửa riu riu nhỏ nhỏ. Sên chút xíu nó nóng là bắt đầu đường nó tan ra thì phần nhân của mình nó sẽ hơi ướt hơn.
Mình để chút xíu cho nó khô ráo trở lại, thì nhân á, mình để 2-3 ngày nó không có bị hư ha. Rồi phần nhân vậy là được rồi đó, nó khô rồi nè. Sẽ cho cái phần sầu riêng vô. Sầu riêng á, thì nhân gần chín các bạn hãy cho vô, đừng có cho sớm quá nha. Cho sớm quá là nó mất cái mùi thơm không ngon đâu. Cho vô là mình tắt bếp luôn được rồi. Ở đây là mình có một củ khoai lang nha, khoảng 250g khoai lang Nhật á, mình đã luộc cho nó chín sẵn rồi. Tán ra, cho vào trong bột á, giúp tạo cái độ mềm cho bột, để qua ngày nó không cứng. Còn không có khoai lang các bạn dùng khoai tây cũng được nữa. Mình tán cho nó mịn xong thì mình bóp nó ra vậy nè. Khoai lang này nó có tinh bột nhiều quá. Muỗng đường còn lại cho vào đây luôn, thêm chút xíu muối. Rồi các bạn sẽ cho vào đây 400g bột nếp nha, hiệu nào cũng được hết á. Mình thì thường dùng cái loại bột nếp Thái á, nó có cái hình trái khóm á. Bột nếp này là mình thấy nó mềm dẻo, bánh nó không có bị hôi bột nữa. Các bạn bóp sơn cái đi, rồi chút nữa mình hãy cho nước vô để mình nhồi. Bột nó sẽ tơi tơi ra vậy nè. Rồi để đây, quay qua phần nước. Nước ở đây á, là mình dùng lá cẩm tươi, nấu lên khoảng 5 phút rồi vớt cái lá bỏ đi. Các bạn sẽ cho vào trong đây nha. Tùy theo cái độ hút nước của bột nên mình cho từ từ thôi. Có thể là nó bằng cái lượng bột hoặc là nó ít hơn cái lượng bột chút xíu á. Cứ cho vô từ từ. Thích cái màu nó đậm á, thì mình dùng cái lá cẩm nhiều một chút. Còn các bạn thích cái màu mà nó hơi nhạt nhạt tím tím á, thì mình nấu lá cẩm lõn lõn ra, nó sẽ ra màu tím. Trộn đều xong thì mình thấy nó phủ hết phần bột rồi. Sẽ dùng tay nhồi nha. Cái nước lá cẩm á, mình cho vô nó vẫn còn ấm ấm nè, nên là bột nó sẽ nhanh nở hơn. Mình thấy nó hơi khô, thêm chút xíu nữa ha. Mình cho từ từ thôi, có khô thì các bạn hãy cho thêm, chứ đừng có cho nhiều quá nó lỏng. Nó lỡ nhão thì mình cho thêm chút xíu bột khô nữa cũng được. Nhồi chút xíu bắt đầu nó quyện, và các bạn nhớ mình nhồi cho thật là mềm tay. Có khô là phải thêm chút xíu nước lá cẩm liền, mà cứng tay là bánh nó bị cứng nha, không ngon. Lá chuối mình sẽ xé 2 miếng. Mỗi một miếng thì bề ngang khoảng chừng 5 đến 6 cm thôi. Mình sẽ sắp lại 2 miếng cho nó dính nhau vậy nè, nó chéo. Tùy các bạn thích cái khuôn nhỏ hay khuôn lớn nha. Chéo hai cái đầu này lại vậy nè, các bạn bấm ghim nó lại. Còn kỹ hơn á, thì mình dùng cái cây tăm á, mình ghim cũng được nha. Làm kiểu này thì nhanh hơn, khi ăn á, thì mình kỹ chút xíu, mình tháo miếng lá cho cẩn thận là được à. Dễ thương quá chừng luôn á, cái khuôn lá chuối hình vuông. Mình làm sẵn hết vậy nè, cái cắt cho nó gọn lại, để khi mà các bạn cho cái bánh vô nó không có bị dính cái bánh. Cái khuôn thấy cưng quá ha. Khuôn này á, làm bánh gì cũng được luôn á, bánh hấp mặn hay là bánh hấp ngọt gì cũng ngon luôn. Cho ít dầu ăn vào trong bột nãy giờ mình để cho nó nghỉ á, mình đi làm khuôn á. Rồi bây giờ sẽ lấy một cái cục bột nè. Thường á, là mình làm bột nó gấp đôi nhân á, là bánh ăn nó ngon. Cứ lấy bột cái cho nhân vô phân nửa, túm đều nó lại. Đừng có cho nó ló nhân ra là ngon ha. Có dư bột thì các bạn lấy bỏ bớt ra. Vừa bột vừa nhân là nó ngon. Bột này á, lần chút nữa các bạn hấp ra nó sẽ có màu tím tím nè. Tại vì mình không có pha cái nước lá cẩm đậm quá. Đậm quá là nó thành màu hồng đỏ luôn. Bột mềm nên là khi thoa dầu vô á, thấy mình gói nó dễ lắm. Làm xong hết các bạn lắc dầu mỗi một cái viên bột nha, để cho nó đừng có bị dính lá. Lắc đó cũng giúp cho cái bề mặt ở bên ngoài nó láng nữa nè. Cho vào cái khuôn á, nhìn cái bề mặt bánh nó cũng láng ngon. Bánh nếp á, là phải có dầu, không có dầu là nó dính dữ lắm. Mình làm xong hết rồi, ra được 19 cái bánh với lượng bột và lượng nhân vậy đó. Mỗi một cái viên bánh nó cũng lớn nha, không có quá nhỏ đâu. Nhớ là phủ dầu vào trong bột nha. Mình làm sẵn xong hết thì hãy bắt lên trên bếp hấp. Một cái nồi hấp của mình sẽ để hết 19 cái bánh này luôn nè. Đó, vừa luôn á. Nước cũng sôi rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đậy nắp lại, mình hấp ở mức lửa vừa thôi ha, khoảng 20 phút là bánh chín.
Đủ thời gian á, là bánh nó chín nè. Tại vì cái bánh không có lá chuối ở bên trên đó nên nó cũng nhanh chín lắm. Còn các bạn gói theo cái kiểu bánh ít truyền thống là phải hấp nửa tiếng. Chờ cho bánh nó nguội thì mình lấy nó ra mình ăn nó mới ngon. Còn nóng là nó dễ bị dẻo dẻo mềm mềm á, nguội là nó dai hơn. Cái màu nó cũng bắt mắt này ha, màu tím tím hồng hồng, không có quá đậm đâu. Có thêm khoai lang vào á, nó ngả vào màu vàng vàng nhìn cũng hấp dẫn hơn. Có cái khuôn nhìn dễ thương quá ha. Thay vì mình làm theo kiểu truyền thống thì nó hao lá mà gói lâu nữa. Làm kiểu này nhanh gọn lắm mà dễ thương. Phần bột và phần nhân cũng đều nhau nè. Bột rất là dẻo luôn á, nhân cũng ngon nữa các bạn. Có thêm sầu riêng á, nó thơm bát ngát luôn, ngon quá chừng. Làm kiểu này thì các bạn ăn 2-3 ngày cũng ngon ha, không có cứng đâu, dẻo dẻo mềm mềm và thơm nữa. Có cho thêm khoai lang á là bột của mình nó ngon nó ngon giống như cái bột xay vậy đó. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình và chia sẻ những video ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.